bốp này. Đợi ở đâu rồi? Ở đây. Không bọc được rồi đó. Cái buông ngã buông kia. Lại vừa hỏng à? Hỏng được 5 tuần đấy. Ôi dồi ôi. Biết thêm này còn gì. Quạt đi. Nhưng mà cái này phải chiều mới về lấy được. Sửa đâu chị? Cái này cũng phải sửa lâu đấy. Cái tủ này chị có bán không? Tủ lạnh á? Vâng. Em lấy thì chị bán. Nhà Chị đang sửa có đồ sốc đủ. mà. Muốn lấy thật à? Chị bán thì đấy. Mua thì chị bán. Cái gì ở đây chị cũng bán. À. Đây. Ồ, cái này bệnh lắm rồi. Hết mấy cái này luôn đấy. Chị xem cái nào không nên cứ thay hết cho em đi. Cái này đấy, thay hết rồi. Thế chị bảo cái tủ lạnh này bán bao nhiêu ấy? Cái đấy á? Vâng. Mua về không có thịt để buồn lắm chị ạ. Thôi, của chị cũng không có thịt để đâu. Để lâu lâu để tí nước để uống thôi. Chị ở đây nghèo mà. Còn không có cả cơm ăn. Cái này còn đông nữa không chị? Có mà đấy, chị vẫn để đá đấy. Lò đây nước đấy chị vừa để ấy. À, cái này thấy sắp đông rồi. Thoải mái. Em lấy thì chị lấy dao ra hết. Dao xay. Thì chị dọn đồ của chị ra để... Em lấy đúng không? Vâng, thế chị dọn đồ của Chị chị dọn. ra. Có bảo hành không chị? Có bảo hành chứ. Bảo hành mấy tháng đấy? Cũng phải bảo hành chứ. Bảo hành 1 năm luôn. Em uống nước này. Cái này là Đúng được mà có gọi chị xem là 6.
Cái này về mua thịt để trước. Đúng rồi. Ôi, cái nào là cùng mới. Bơm lên. Xong. Sao nó lên. Hết hay rồi chị ơi. Được chưa? Rồi chị ạ. Sao không chị? Khi mà mình cảm ơn nhé. Không đủ tiền. Rồi thẻ nó hai nhiều này. Làm có chị vậy. Xin nha. Cảm ơn. Chị để của em với nhé. Cái máy lọc của em tầm lúc nào được chị? Mai em qua lấy được. Vâng, thế mà em quay đấy. Xe không có để.
xe Honda nhé. Mai trời nắng lắm. Em ơi, được rồi nhá. Hết năm nữa.